Rồi em chào hết mấy anh em đang xem live nha. Hôm nay là tối 24 tháng 3. Em lên hàng mọi thuốc cho anh em chơi nha. Quy tắc cũ với anh em là nhận chữ khoan đủ bao ship nha anh em. Cọc thì cọc cho em 100.000 đi hàng nha anh em. Em nhận cọc em mới đi hàng nha anh em nha. Không nhận cọc em không đi hàng được nha anh em. Rồi em xin phép lên hàng luôn, không để anh em chờ lâu nữa. Em lên cho anh em cây sản xuất 2016 ha. Tình trạng đẹp nha. Đó, tình trạng đẹp luôn nha. Rồi anh em chuẩn bị chốt nha. Âm chuông nha anh em. 2016 chuẩn nha anh em nha. 2016 chuẩn. Bánh xe bán tổng thể nguyên zin. Đẹp. Rồi. Mẫu số 1. Ba 380 nha anh em nha. Mẫu số 2 2003. Chính keo. Chính keo nha anh em nha, chính keo. Lấy xăng lau qua hết. Hai 2003. Tình trạng thì cũng còn đẹp luôn á. Vỏ cục trùng 2003. Âm khá hay. Rồi cái bọc này luôn. Hàng của anh em là làm sạch sẽ xong xuôi hết, em lên cho anh em nó dễ ha. Đập vô mắt anh em là một cái hàng làm sẵn rồi, anh em có thể thấy hình dung ra được. $400 nha anh em. Mã số 3 là 2015. Dòng Windows bằng đít bằng. Dòng Rep 937 chặt cốc nha anh em nha. Hai 2015 luôn nha anh em. Đẹp hết nha. Bánh bán âm hay. Đó, em thấy ha. Tổng thể góc cạnh thì dăm nhẹ xíu xiu luôn, không có đáng kể. Đó, đầu kim tâm thôi. Số 3.
380 nha anh em. Đầu bằng đít bằng nha. Rồi mẫu số 4. Một chủ đề nói chung là hình như là quân sự đó anh em ơi, quân sự á. Dòng này có emblem gắn ở đây anh em cũng biết ha, cũng biết cái dòng này. Dòng này hình như có cái loại emblem gắn ở đây, mà cái này là khắc ăn mòn nha anh em nha, ăn mòn rơm xước 04 đó, tình trạng ha. Đây có nổ một miếng nha anh em nha, miếng cà rơm, nhưng mà tình trạng rất là ok luôn, nhìn kỹ mới thấy ha. Rất đẹp. 2004 trùng nha anh em nha, 2004 trùng. Mông rất là đẹp luôn. Bánh bán, bánh xe hình như là bánh xe là em đã thay rồi nha anh em nha. Ồ, thay như zin luôn nha. Bánh xe vây cá nha. Số 4. $430 nha anh em nha. Nó cao hơn là do chủ đề nha, cao tiền hơn là do chủ đề. Số 5. Thêm lên số 5. Ê, số 5 này. Số 5 em lên cho anh em một cây 04 nội địa Mỹ. Chủ đề cô gái gì đây? Limited 1103. Mã sapphire nha anh em nha, sapphire đen. Tình trạng rất đẹp. Không 5 nha anh em nha, 05. Này xài lướt thôi nha anh em nha, cái này nó xài lướt thôi. Đó. Đó. 05. Sapphire đen. Nhiều bánh này bánh còn dùng được, nhưng mà anh em muốn thay thì em sẽ thay cho. Cái này xài tầm khoảng nửa tháng là nó chai á, em báo luôn trên clip nha. Anh em thay thì em sẽ thay cho, thay y gan như zin nha anh em nha, y gan như zin luôn. Bánh vây cá đàng hoàng nha anh em nha. Rồi cái này nếu mà anh em chốt thì muốn thay anh em thay luôn cho, mà tốt nhất thay đi anh em ơi, mà thuốc cho nó ngon tí, thay miễn phí mà. $350 nha anh em. Số 6. Số 6 em lên cây La Mã nha, 97, sức 597. Cây này đẹp ạ. Cây này chủ đề mỏ khác mòn đổ sơn nha anh em nha, các ăn mòn đổ sơn. Phiên bản giới hạn luôn nha anh em nha, 219 trên 250 con. Cái này chỉ có 200 mấy con thôi. Rồi giữa cuộc trùng nha anh em. Ồ, trùng tháng trùng năm luôn, trùng tháng trùng năm.
Rồi bánh em thay rồi nha anh em nha. Bánh thay rồi nha. Bánh em thay mới rồi. Đó. Chủ đề mọi thì nó hơi cao tiền nha anh em nha. Nó bản 250 cây thôi, ít thôi không nhiều đâu. Số 6 650 nha anh em, 1997, tổng thể đẹp luôn, đẹp từ vỏ tới ruột luôn nha, trùng tháng trùng năm luôn, không cắn không móp. Rồi em lên chủ đề cực kỳ hiếm nha anh em nha, cực kỳ hiếm luôn, cái này ít gặp lắm, nói chung là chủ đề này ít gặp lắm. Đây là biểu tượng cái này chủ đề Canada, chủ đề Canada zin hãng nha anh em nha. Ở đây là một cái con gấu Bắc Cực nè, gấu Bắc Cực anh em thấy ha, gấu Bắc Cực, gấu Bắc Cực của Canada. Rồi cái thứ hai, chủ đề con vịt này nè, thường thường ở chủ đề con vịt này rất là cao tiền luôn, chủ đề hiếm gặp nha anh em nha, kiếm cực kỳ khó gặp luôn, em bảo đảm luôn. Con vịt này nè, đó, rơm bóng thôi, đây có cắn té nhẹ chỗ này. 96 nha anh em, 96 tổng thể ok hết. Ruột 97 nha, gần cuối năm hay gì nè, cái này gần cuối năm đó. Bánh này em thay rồi nha anh em nha, đó, bánh thay gì không thay nha. Thường thường bánh vây cá, bánh vây cá là mà 9-10 với bánh zin đó anh em, 9-10 với bánh zin luôn á. Cái nói chung là cái độ bền của nó 9-10 bánh zin đó. Số 7 700 nha anh em, 700 cho một cây chủ đề Canada. Số 8 em lên cây mông to gạch lớn nha, 1986. Ở sau có khắc cái gì đây? Đây không gành. Khắc này là chắc này là người ta khắc quá. Khắc chủ đề nói chung là chủ nhân trước khắc á. Ở mặt trước thì zin hãng nha anh em nha. Mặt trước là zin hãng, chủ đề Zippo. Đó, tình trạng này em thấy ha, có dập nhẹ một số điểm ha. Rồi ruột lệch 15 nha anh em nha, ruột lệch 15, mỗi bên 2 gạch, đây 2 gạch, đây 3 gạch, trùng chỉnh lệch 15 cho phép của hãng nha anh em nha. Đó, ruột đẹp luôn nha, ruột đẹp luôn. Chỗ này 2 giờ tí em đánh ra sáng chân à. Âm chuông luôn. Bánh em thay mới nha, bánh em thay mới, mông to, mông to đít bự mông to. $1986, 1 triệu nha anh em nha. Lên cây số 9, 1979 nha anh em,
1979 thần tài nha. Đây có cắn ha, chỗ này có cắn nha. 979 thần tài có cắn. Chủ đề xin hẻ cái nè anh em. Chủ đề là tiếng Anh em không gành nha. Nhưng mà cái chủ đề á, hãng khắc lên mấy cái chữ này á, là cũng có cái gì đó muốn nói với khách hàng thôi. Nói chung là lên Google dịch cái là nó ra liền à. Tại em dốt tiếng Anh quá, mới học lớp 5 nghỉ tiêu. Bây giờ không gành tiếng Anh. 2 gạch đây chết bà rồi. 2 gạch 2 gạch. 2 gạch là bao nhiêu ta? Hồi nãy 2 gạch là 86 hả? Được lệch rồi. Đây có tiếc mà. Rồi cái này để qua một bên. Nào có ruột trùng thì gắn vô. Cái này ngày mai em lên nha anh em nha. Mai em lên để em soạn còn cái ruột nào trùng không. Cùng ruột trùng thì em lấy em bán này lệch nhiều quá. Rồi em lên cây 1986 nữa nè. Ồ, ruột một ngược luôn. 1986 nha anh em nha. 1986 ruột một ngược luôn. Sọc dưa nha anh em nha. Sọc dưa đẹp luôn nha. Dòng sọc dưa 8X thì anh em cũng biết cái giá trị của nó rồi. Đó. Chưa xăm tên nha anh em nha. Tổng thể còn rất là ok luôn. Ruột gõ, ruột đẹp luôn. Đè dính dơ tí em lau ra. Đó. Em thấy ha. Không cắn mớp nha anh em nha. Mông đẹp luôn á. Sọc dưa là bà con họ hàng anh em ruột, anh em bà con gần với cái dòng ven. Số 9. Số 9 rồi hôm nay bị lỗi một cây. Lỗi một cây. 1250 nha anh em nha. Hôm nay em lên 9 cây thôi. Không có zip sẵn ở đây rồi. Đó. Hôm nay em lên 9 cây nha. À, anh em chơi mấy dòng này đây để em like new nha anh em. Nhật nha anh em. Giúp bầu Nhật. Đó. Mua về đốt nha ông địa anh em. Này có con Zogo. Vàng 20k mới chịu nha. Barat. Để Barat. Cái này là còn lửa hay còn xăng hay gì? Hết xăng rồi. Đó. Cái này niêu nè. Cái này mắc xương cái này. Nhìn nè. Nó chụp vậy nè. Bên Nhật nó chụp vậy nè. Nó không cho coi đít.
chụp vậy nè, đón mù, đón làm sao ra hàng Nhật luôn. Lỗ con cút luôn. Cay đáng cục tình đó. 3 cây 150 nha anh em nha. Đó, anh em lấy dép lấy luôn 3 cây này luôn, 3 cây 150 về đi ruộng mọi thuốc hay là đốt nhang địa thằng Tài cũng ok đó nè ha. 3 cây 150, cây 50 nha anh em nha. Anh em lấy báo em nha. Rồi em xin kết thúc clip tại đây nha. Xin cảm ơn anh em đã xem hết clip. Hôm nay cũng lên ít thôi, nay lên 9 cây. Anh em ơn cây nào thì chụp màn hình nhắn em nha. Em cảm ơn anh em đã xem hết clip. Chúc anh em có một buổi tối an lành ấm áp. Hẹn anh em ở clip tiếp theo nha anh em. Bye bye anh em.